Có một hòn đảo khá thú vị trên bản đồ thế giới, nó không nằm sát với châu Âu, nó cũng không nằm ngay cạnh đất liền của Bồ Đào Nha. Hòn đảo này nằm lơ lửng giữa Đại Tây Dương, gần bờ biển châu Phi hơn là Lisbon. Từ đảo này tới đất liền Bồ Đào Nha khoảng 1.000 km, nhưng từ đây đến bờ biển Maroc, tức là châu Phi, chỉ khoảng hơn 500 km. Vậy mà hòn đảo ấy lại thuộc về Bồ Đào Nha, và đây cũng chính là quê hương của một trong những cầu thủ nổi tiếng nhất lịch sử bóng đá thế giới, Cristiano Ronaldo. Tên hòn đảo ấy là Madeira. Ngay cái tên Madeira, nhiều người sẽ nghĩ ngay đến Ronaldo, nhưng nếu chỉ nhìn Madeira qua Ronaldo thì có lẽ là chưa đủ. Vì đây không chỉ là nơi sinh ra một siêu sao bóng đá, đây còn là một mảnh đất cực kỳ thú vị về địa lý, lịch sử và số phận. Một hòn đảo nằm ở giữa biển, gần châu Phi, xa châu Âu, nhưng lại mang linh hồn Bồ Đào Nha suốt hơn 600 năm. Madeira nằm ở đâu? Madeira là một quần đảo nằm giữa Đại Tây Dương, nó thuộc về Bồ Đào Nha nhưng không nằm sát Bồ Đào Nha. Đứng ở đây, nhìn về phía đông nam là châu Phi, nhìn về phía đông bắc xa hơn là châu Âu, còn xung quanh, tất nhiên, đã đảo thì xung quanh toàn là biển. Madeira nằm ngoài khơi Tây Bắc của châu Phi, nằm gần Maroc hơn rất nhiều so với Lisbon. Chính điều này làm nhiều người thắc mắc, tại sao một hòn đảo gần châu Phi như vậy lại không thuộc về châu Phi? Tại sao nó không thuộc về Maroc, không thuộc về bất kỳ một nước Bắc Phi nào mà lại thuộc về Bồ Đào Nha? Câu trả lời nằm ở lịch sử và sâu hơn nữa là địa lý hàng hải. Ngày nay chúng ta nhìn khoảng cách bằng máy bay và trên bản đồ. Bay từ Lisbon đến Madeira mất khoảng 1 tiếng. Nhưng vào khoảng thế kỷ 15, khoảng cách này là cả một câu chuyện lớn. Một hòn đảo giữa Đại Tây Dương không chỉ là chỗ để ở, nó là trạm dừng chân, là điểm tiếp nước, là nơi trú bão, là bàn đạp để đi xa hơn. Ai làm chủ được những điểm như vậy, người đó có lợi thế cực kỳ lớn trên đại dương. Vì thế, Madeira rất quan trọng với Bồ Đào Nha, nên Bồ Đào Nha có Madeira. Trên bản đồ, Madeira nhỏ, diện tích của toàn quần đảo chỉ hơn 800 km vuông, tức là chỉ lớn hơn diện tích của Bắc Ninh trước sáp nhập. So với Việt Nam thì siêu bé. Đảo nhỏ không có nghĩa là giá trị nhỏ. Một hòn đảo giữa đại dương có thể giúp một quốc gia mở rộng tầm nhìn, mở rộng vùng biển và mở rộng ảnh hưởng. Madeira giúp Bồ Đào Nha có vị trí chiến lược giữa Đại Tây Dương. Nó là điểm nối giữa châu Âu, châu Phi và châu Mỹ. Thời đại ngày xưa, thời đại hàng hải, những con tàu đi xa luôn cần điểm dừng, không có đảo thì dừng kiểu gì. Madeira còn giúp Bồ Đào Nha có thêm vùng đặc quyền kinh tế biển. Nôm na là quanh đảo sẽ có vùng biển mà Bồ Đào Nha có quyền khai thác tài nguyên, đánh bắt, nghiên cứu và quản lý theo luật quốc tế. Đây là lý do các quốc gia biển rất coi trọng đảo xa. Một hòn đảo nhìn bé tí như một cái dấu chấm nhưng kéo theo cả một vùng biển rộng lớn xung quanh. Madeira cũng là viên ngọc du lịch, khí hậu ấm áp quanh năm, núi cao, vách đá dựng đứng, biển xanh, rừng nguyệt quế cổ, những con đường ven núi ngoằn ngoèo, những thị trấn nằm treo leo bên sườn dốc. Tất cả tạo nên một khung cảnh rất khác so với Bồ Đào Nha trên đất liền. Vậy bằng cách nào người Bồ Đào Nha đã phát hiện và giữ được Madeira? Vào đầu thế kỷ 15, Bồ Đào Nha là một nước nhỏ ở rìa phía Tây châu Âu, phía Đông và phía Bắc bị Tây Ban Nha chặn lại. Muốn mở rộng thêm đất liền thì rất khó, trước mặt họ chỉ còn biển, và biển đã trở thành con đường sống của Bồ Đào Nha. Người Bồ Đào Nha lúc này mới bắt đầu đi xuống phía Nam, men theo bờ biển châu Phi. Họ muốn tìm vàng, gia vị, nô lệ, thị trường mới, và quan trọng nhất là con đường biển tới Ấn Độ. Ấn Độ ngày xưa là vương quốc gia vị, đến đây thì sẽ giàu to. Trong hành trình ấy, Madeira được người Bồ Đào Nha phát hiện vào năm 1419. Khi đó hòn đảo này gần như là chưa có cư dân định cư lâu dài. Người Bồ Đào Nha đến tuyên bố chủ quyền, đưa người sang khai phá, trồng trọt, xây làng và lập cảng. Như vậy, Madeira không phải là vùng đất Bồ Đào Nha chiếm từ một quốc gia châu Phi nào đã có chủ quyền sẵn từ đó, mà đơn giản nó là một hòn đảo hoang gần như không có cư dân thường trú trước khi người Bồ Đào Nha tới khai phá. Vì vậy, từ rất sớm, Madeira đã được gắn vào hệ thống lãnh thổ của Bồ Đào Nha, và chuyện đó đã kéo dài hơn 600 năm. Đây là một vùng đất mà người ta sống liên tục, nói tiếng Bồ Đào Nha, theo luật Bồ Đào Nha, buôn bán với Bồ Đào Nha, cầu nguyện trong nhà thờ kiểu Bồ Đào Nha, thì tất nhiên nó phải là một hòn đảo của Bồ Đào Nha, chứ không phải của bất kỳ một quốc gia châu Phi nào khác. Nó là một phần không thể tách rời của Bồ Đào Nha. Hãy đến với những điều thú vị của hòn đảo này trước khi nói về Ronaldo. Madeira từng là phòng thí nghiệm của đế quốc Bồ Đào Nha. Nó từng là nơi Bồ Đào Nha thử nghiệm mô hình thuộc địa đầu tiên. Khi người Bồ Đào Nha đến đây, đảo có rừng rậm rất nhiều. Cái tên Madeira ở trong tiếng Bồ Đào Nha cũng liên quan đến gỗ. Họ khai thác rừng, mở đất và đưa những cái loại cây trồng vào. Và cái chỗ này nằm ở phía nam của Bồ Đào Nha nên ấm hơn. Thế nên một trong những cây quan trọng nhất đó là mía đường. Vào thời Trung Cổ và đầu cận đại, đường là mặt hàng xa xỉ. Nó là thứ vàng trắng của giới nhà giàu tại châu Âu. Ở châu Âu thì đường từng đắt như là những cái món hàng thuộc loại sang. Nhưng mà châu Âu ở cái phần đất liền thì tương đối là lạnh và không trồng được mía. Còn Madeira thì khác.
Madeira có khí hậu ấm, đất núi lửa màu mỡ, rất hợp để trồng mía. Thế là người Bồ Đào Nha đã biến nơi đây thành một trung tâm sản xuất đường. Có thời điểm, đường Madeira được xuất sang nhiều nơi ở châu Âu và chính mô hình này sau đó được Bồ Đào Nha mang sang các thuộc địa khác, đặc biệt ở Nam Mỹ, trong đó có Brazil. Ta có thể hình dung Madeira giống như một bản nháp hay là một phòng thí nghiệm. Bồ Đào Nha đã thử ở Madeira trước, nào là thử khai phá đảo, lập đồn điền, trồng mía, dùng những người lao động nhập cư, rồi thậm chí cả những người nô lệ nữa, sau đó đưa hàng về châu Âu. Dần dà cái mô hình này được phóng to ở Đại Tây Dương và châu Mỹ. Nói cách khác, Madeira là một trong những viên gạch đầu tiên của đế quốc hàng hải Bồ Đào Nha. Nó nhỏ thôi nhưng lại cực kỳ quan trọng. Sự thật thú vị kế tiếp, Madeira đẹp nhưng mà không dễ sống. Madeira đẹp rất đúng rồi, nhưng đây là đảo núi lửa, địa hình rất là dốc, núi đâm thẳng lên từ biển. Nhiều nơi vách đá dựng đứng, nhà cửa bám vào sườn núi, đường xá uốn lượn như sợi chỉ quấn quanh vách đá. Chính địa hình này tạo ra vẻ đẹp đặc biệt, nhưng nó cũng làm cuộc sống khó khăn hơn. Đất bằng không nhiều, muốn trồng trọt, người dân phải làm ruộng bậc thang. Muốn đi từ làng này sang làng khác, người ta phải leo dốc, vượt núi và đi ven vực. Địa hình ấy tạo nên con người Madeira chịu khó, thích nghi giỏi, quen với khó khăn, có tinh thần rời đảo đi xa. Và chính từ một nơi như vậy, Ronaldo đã được sinh ra. Cristiano Ronaldo sinh ra tại thủ phủ của Madeira, Funchal. Đây là thành phố lớn nhất trên đảo. Nhưng dù là thủ phủ, nó vẫn là một thành phố đảo, tức là vẫn xa đất liền, bao quanh là núi và biển. Với một đứa trẻ sinh ra ở Madeira, thế giới bên ngoài vừa gần lại vừa xa. Gần vì tàu thuyền và máy bay có thể nối đảo với đất liền, nhưng xa là vì về mặt tâm lý, bạn vẫn là người đảo. Chẳng thế mà nhiều người vẫn nói rằng Ronaldo bị trêu là một gã trai quê khi mà rời xa hòn đảo của mình. Muốn vươn tới trung tâm bóng đá châu Âu, bạn phải rời quê, phải vượt biển, phải đến Lisbon, phải chứng minh mình không chỉ giỏi ở đảo mà còn đủ sức cạnh tranh với cả thế giới. Ronaldo lớn lên trong một gia đình không giàu, tuổi thơ của anh tất nhiên không phải là nhung lụa, nhưng Madeira cho anh một thứ rất đặc biệt, đó là cảm giác phải vượt ra ngoài. Có thể nói câu chuyện của Ronaldo rất hợp với địa lý Madeira, một hòn đảo nhỏ giữa đại dương, một cậu bé nhỏ giữa thế giới bóng đá khổng lồ. Nhưng sau này, cả hai đều là trung tâm, cả hai đều khiến thế giới phải nhớ tên. Vậy Bồ Đào Nha có những vùng lãnh thổ hoặc là những đảo nào có thể là mang đến những ngoại lệ giống như Madeira hay không? Ngoài Madeira, Bồ Đào Nha còn có quần đảo Azores, thậm chí còn xa đất liền hơn Madeira rất nhiều. Nếu Madeira cách Bồ Đào Nha khoảng 1.000 km thì Azores nằm giữa Bắc Đại Tây Dương, cách đất liền Bồ Đào Nha khoảng 1.400 đến 1.500 km, nằm lơ lửng giữa châu Âu và Bắc Mỹ. Quần đảo Azores gồm có 9 đảo chính. Ngày xưa tàu thuyền vượt Đại Tây Dương có thể dùng quần đảo này như nơi để nghỉ, tiếp tế và tránh bão. Thời hiện đại nó có giá trị quân sự và hàng không vì nằm giữa đường từ châu Âu sang Mỹ. Nếu Madeira gắn liền với du lịch, với Ronaldo, với rượu vang, với mía ngày xưa và khí hậu cận nhiệt đới, thì Azores lại mang màu sắc hoang dã hơn. Đó là xứ sở của núi lửa, miệng hồ, suối nước nóng, đồng cỏ xanh, cá voi và khí hậu đại dương ẩm mát. Đảo Pico ở Azores có núi Pico cao khoảng 2.351m, là điểm cao nhất của toàn đất nước Bồ Đào Nha. Tức là điểm cao nhất của Bồ Đào Nha lại không nằm trên đất liền mà nằm trên một hòn đảo nằm xa tít giữa Đại Tây Dương. Còn ngày xưa thì Bồ Đào Nha còn có những lãnh thổ xa hơn nhiều, đó là những thuộc địa cũ, ví dụ như là Brazil ở Nam Mỹ, Angola và Mozambique ở châu Phi, Goa ở Ấn Độ, Macau ở Trung Quốc, Đông Timor ở Đông Nam Á. Nhưng hiện nay những nơi đó tất nhiên rồi không còn là thuộc địa của Bồ Đào Nha nữa. Sau làn sóng phi thực dân hóa, phần lớn đã độc lập hoặc được trao trả. Macau được trao trả lại cho Trung Quốc năm 99, Đông Timor độc lập sau nhiều giai đoạn biến động, Goa thì được Ấn Độ tiếp quản từ năm 61. Tổng kết lại về Madeira. Madeira là quê hương của Ronaldo, nằm gần châu Phi nhưng thuộc về Bồ Đào Nha vì lịch sử đã buộc nó gắn chặt với người Bồ Đào Nha từ thế kỷ 15. Người Bồ Đào Nha đã tìm ra đảo, khai phá đảo, định cư trên đảo. Họ biến đảo thành một phần trong mạng lưới hàng hải của mình và điều đó được duy trì từ xưa cho đến nay. Và điều thú vị nhất là chính nơi xa xôi ấy lại sinh ra một trong những con người nổi tiếng nhất Bồ Đào Nha hiện nay. Ronaldo không sinh ra ở Lisbon hoa lệ, không sinh ra ở Porto cổ kính. Anh sinh ra trên một hòn đảo giữa Đại Tây Dương, gần châu Phi, nơi núi đâm xuống biển, nơi muốn ra thế giới phải vượt qua đại dương. Madeira vì thế rất hợp để kể thành một câu chuyện. Đó là câu chuyện về một hòn đảo gần châu Phi nhưng thuộc châu Âu, một vùng đất nhỏ nhưng có lịch sử lớn, một nơi xa đất liền nhưng chưa bao giờ nằm ngoài trí nhớ Bồ Đào Nha, và cũng là nơi đã sinh ra Ronaldo, cậu bé từ đảo xa, người sau này khiến cả thế giới phải nhìn về Madeira. Nếu thấy thú vị, hãy nhấn nút đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video mới nhất. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story.
đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.